Đừng đùa giỡn với tâm linh. Đức, một chàng trai trẻ, sống tại Sài Gòn, nơi phong tục dọn mộ vào ngày Thanh Minh là truyền thống lâu đời. Hôm đó, Đức cùng gia đình ra khu nghĩa trang để dọn dẹp mộ phần của dòng họ. Khi đang lau chùi tấm bia một ngôi mộ cổ, anh bất chợt dừng lại trước bức ảnh trên bia mộ. Người con gái trong ảnh trông thật xinh đẹp, với đôi mắt to tròn và nụ cười dịu dàng như thể đang nhìn anh qua làn gió xuân. Trên bia khắc rõ Nguyễn Thị Mai, 1998-2020. Không kiềm được lời cảm thán, Đức bật nói: "Nếu cô còn sống, nhất định tôi sẽ cưới cô." Lời nói chỉ như một câu đùa vu vơ. Đức cười xòa rồi tiếp tục công việc dọn dẹp. Nhưng từ lúc đó, anh cảm thấy một cơn gió lạnh lùa qua gáy, dù trời nắng nhẹ. Tối hôm đó, Đức nằm mơ. Anh thấy mình đứng trong một cánh đồng mờ sương, phía trước là cô gái trên bia mộ. Mai nhìn anh, nụ cười như lần đầu tiên anh thấy. Giọng nói của cô nhẹ nhàng nhưng đầy vang vọng: "Anh đã hứa rồi đấy nhé, anh sẽ cưới em, đúng không?" Giật mình tỉnh dậy, Đức trấn an bản thân rằng đó chỉ là mơ. Nhưng những ngày sau, mọi chuyện trở nên kỳ lạ. Anh cảm thấy như có ai đó luôn theo sát, bóng dáng của Mai mờ ảo thoát ẩn thoát hiện trong gương, trên mặt nước, hay thậm chí trong bóng tối của căn phòng. Hoảng loạn, Đức tìm đến thầy cúng trong làng. Thầy vừa nghe kể vừa cau mày: "Cậu đã đùa giỡn với tâm linh, người đã khuất, không nên khinh suất nói những lời hứa bâng quơ." Theo lời thầy, Đức mang lễ vật ra mộ Mai, thắp hương và thành tâm xin lỗi. Đêm hôm đó Mai lại xuất hiện trong mơ, nhưng lần này cô không cười. Cô chỉ nói: "Cảm ơn anh vì đã nhớ đến em, giờ em có thể yên nghỉ." Từ đó, mọi thứ trở lại bình thường. Đức không bao giờ dám buông lời bâng quơ trước mộ phần nữa. Câu chuyện của anh trở thành bài học cho làng: đừng bao giờ đùa giỡn với tâm linh. Sau khi xin lỗi Mai tại mộ, Đức nghĩ mọi chuyện đã kết thúc. Tuy nhiên, những hiện tượng kỳ lạ vẫn tiếp diễn, thậm chí còn rõ rệt hơn. Đêm hôm đó, Đức nằm ngủ thì bỗng nghe tiếng gõ cửa phòng. Lúc đầu, anh nghĩ đó là mẹ hoặc em trai nên bật dậy ra mở cửa. Nhưng ngoài hành lang trống trơn, chỉ có ánh đèn mờ hắt bóng lên tường. Một cơn gió lạnh từ đâu ùa tới làm Đức rùng mình. Anh đóng cửa lại, cố trấn tĩnh. Nửa đêm, Đức chợt tỉnh giấc vì cảm giác có ai đó ngồi xuống cuối giường. Nhìn qua ánh sáng yếu ớt từ cửa sổ, anh thấy một mái tóc dài buông rũ, chiếc váy trắng nhẹ nhẹ lay động. Anh run rẩy hỏi: "Ai? Ai đó?" Nhưng không có tiếng trả lời. Bóng người dần mờ đi và biến mất như chưa từng tồn tại. Những ngày sau, Đức liên tục bị ám ảnh. Anh nghe tiếng bước chân đi quanh phòng mỗi đêm, gương mặt Mai thoắt hiện trong giấc ngủ. Đôi lúc còn nghe thấy giọng cô gọi tên mình, nhẹ nhàng nhưng ám ảnh. Không thể chịu đựng thêm, Đức tìm đến thầy cúng lần nữa. Thầy hỏi kỹ về những hiện tượng và bảo rằng có thể lời xin lỗi trước đây chưa đủ chân thành, hoặc Mai còn điều gì chưa hoàn thành khi còn sống. Đức được dặn quay lại ngôi mộ để tìm manh mối. Lần này, khi dọn dẹp xung quanh mộ Mai, anh phát hiện một cuốn sổ nhỏ bị chôn vùi dưới lớp đất. Bên trong là những dòng nhật ký của Mai, ghi lại ước mơ được mặc váy cưới và tìm được hạnh phúc trong đời. Nhưng dòng cuối cùng bị ngắt quãng, như thể cô không kịp hoàn thành. Đức hiểu ra, liền nhờ thầy làm lễ cầu siêu và đặt một bó hoa trắng cùng chiếc váy cưới nhỏ trước mộ Mai, như để hoàn thành mong muốn của cô. Anh khấn: "Mai à, anh thật lòng xin lỗi. Anh chỉ muốn em được yên nghỉ và tìm thấy hạnh phúc ở nơi xa." Kể từ hôm đó, Đức không còn gặp những hiện tượng kỳ lạ nữa. Nhưng mỗi khi đi qua khu nghĩa trang, anh luôn chắp tay kính cẩn vì những lời nói vô tình đôi khi có sức mạnh hơn bạn nghĩ. Dù đã làm lễ cầu siêu và đặt chiếc váy cưới cho Mai, Đức vẫn cảm thấy một nỗi bất an mơ hồ. Anh không còn bị ám ảnh bởi những bóng dáng hay tiếng gọi trong đêm, nhưng một điều gì đó vẫn lẩn khuất quanh anh, như một lời nhắc nhở chưa dứt. Vào một buổi tối, khi đang trên đường về nhà sau ca làm muộn, Đức bỗng thấy phía trước xuất hiện một bóng dáng quen thuộc. Đó là một cô gái mặc váy trắng, mái tóc dài phủ xuống lưng, đứng ngay dưới gốc cây cổ thụ gần nghĩa trang. Tim anh chợt thắt lại. Nhìn kỹ hơn, anh nhận ra đó là Mai. Cô không còn nở nụ cười như trong những lần trước, ánh mắt nhìn anh có chút buồn bã, như muốn nói điều gì đó. Đức dừng xe, lắp bắp hỏi: "Mai, là em phải không? Anh đã làm tất cả để em yên nghỉ mà." Mai không đáp, chỉ đưa tay chỉ về phía nghĩa trang. Sau đó, hình bóng cô mờ dần và biến mất trong màn đêm. Hoang mang, Đức quyết định quay lại mộ Mai ngay trong đêm. Lần này, anh mang theo đèn pin và thắp nén nhang mới. Khi ánh sáng của đèn chiếu xuống chân mộ,
anh phát hiện một vật nhỏ bị lấp dưới lớp đất mỏng. Đó là một chiếc nhẫn bạc cũ kỹ, khắc bên trong dòng chữ nhỏ: hứa trọn đời. Đức lập tức quay lại tìm thầy cúng, kể lại mọi chuyện. Thầy giải thích, chiếc nhẫn này có thể là tín vật quan trọng với cô ấy. Hãy trả lại nhẫn về đúng chỗ, đồng thời cầu nguyện để cô ấy có thể an lòng mà ra đi. Nghe lời, Đức đặt chiếc nhẫn lên mộ, khấn nguyện thành tâm. Mai à, nếu đây là điều cuối cùng anh có thể làm cho em, anh hy vọng em sẽ thanh thản mà rời đi. Đêm đó, Đức mơ thấy Mai lần cuối. Cô mặc váy cưới trắng tinh, đôi mắt ánh lên sự cảm kích. Cảm ơn anh, Đức. Giờ em có thể đi rồi. Tỉnh dậy, Đức cảm thấy nhẹ nhõm, như một tảng đá lớn vừa được nhấc khỏi vai. Kể từ hôm ấy, anh không còn gặp bất kỳ hiện tượng lạ nào nữa. Đức thầm nhắc nhở bản thân và người xung quanh rằng khi đối diện với tâm linh, hãy luôn cẩn trọng và thành tâm, vì những mảnh đời đã khuất vẫn luôn có điều cần được hoàn thành. Sau khi trả lại chiếc nhẫn và mơ thấy Mai lần cuối, Đức tin rằng mọi chuyện đã chấm dứt. Tuy nhiên, những hiện tượng kỳ lạ vẫn chưa buông tha anh. Một đêm, khi đang làm việc trong phòng, Đức nghe tiếng gió rít qua khe cửa, mang theo một mùi hương hoa nhẹ nhẹ. Lúc đầu, anh nghĩ đó chỉ là gió từ bên ngoài, nhưng mùi hương ấy quen thuộc đến lạ, giống hệt mùi hoa từ bó hoa trắng anh từng đặt lên mộ Mai. Ngay sau đó, đèn trong phòng bỗng chập chờn, ánh sáng nhấp nháy khiến không khí trở nên kỳ quái. Đức nhìn vào gương trên bàn, tim anh như ngừng đập khi thấy hình bóng Mai thoáng hiện phía sau mình. Cô không nói gì, chỉ nhìn anh bằng ánh mắt sâu thẳm rồi biến mất. Cảm thấy sợ hãi nhưng cũng tò mò, Đức quyết định tìm hiểu kỹ hơn về Mai. Anh hỏi thăm những người lớn tuổi trong làng và biết được rằng khi còn sống, Mai từng là một cô gái tốt bụng và tài năng. Tuy nhiên, cô qua đời đột ngột trong một tai nạn, mang theo nhiều ước mơ dang dở. Đặc biệt, có người kể rằng trước khi mất, Mai đã có một mối tình bí mật nhưng không được chấp nhận vì gia đình phản đối. Lời kể ấy khiến Đức không khỏi thắc mắc. Một lần nữa, anh quay lại mộ Mai để tìm kiếm thêm manh mối. Trong lúc dọn dẹp quanh mộ, Đức phát hiện một bức ảnh cũ giấu dưới đáy bia. Trong ảnh, Mai đứng cạnh một chàng trai, cả hai trông rất hạnh phúc. Đức mang bức ảnh đến gặp thầy cúng. Thầy nhìn ảnh, lắc đầu nói, linh hồn cô ấy còn vương vấn tình cảm này. Cậu cần đặt bức ảnh này về nơi cô ấy yên nghỉ, cùng với lời cầu nguyện giúp cô ấy giải thoát khỏi sự ràng buộc. Đức làm theo, đặt bức ảnh cạnh mộ và thắp nhang. Anh cầu khấn, Mai à, nếu đây là điều cuối cùng khiến em chưa an lòng, anh mong em hãy buông bỏ và tìm sự bình yên. Đêm đó Đức mơ thấy Mai một lần nữa. Lần này cô cười thật dịu dàng, nắm tay chàng trai trong bức ảnh. Mai thì thầm, cảm ơn anh Đức, em thực sự tự do rồi. Từ hôm đó, Đức không còn bị quấy rầy nữa. Nhưng mỗi năm vào ngày Thanh Minh, anh luôn đến mộ Mai để thắp nén hương, như một lời tri ân với một linh hồn đã dạy anh bài học về sự tôn trọng tâm linh. Sau khi Mai yên nghỉ, Đức tưởng rằng cuộc sống của mình sẽ trở lại bình thường. Tuy nhiên, những sự kiện kỳ lạ vẫn chưa hoàn toàn dừng lại. Một buổi tối nọ, Đức đang ngồi làm việc trong phòng khi đột nhiên nghe thấy tiếng chuông gió reo vang. Anh bước ra ngoài nhưng không thấy ai. Tiếng chuông chỉ reo mỗi khi gió thổi mạnh, nhưng đêm đó trời hoàn toàn lặng gió. Đức cảm thấy có điều gì đó không ổn. Lúc này, anh nhận ra một điều kỳ lạ. Trong căn phòng nơi anh thường làm việc, các bức tranh về cảnh vật và con người mà anh treo trên tường đã bị xoay lệch. Không chỉ vậy, một bức tranh đặc biệt, bức vẽ một cánh đồng hoa trắng mà anh nhớ đã mua từ trước, bỗng nhiên bị rơi xuống nền nhà. Đức cảm thấy bối rối. Anh không thể lý giải được vì sao những bức tranh lại tự nhiên thay đổi như vậy. Tuy nhiên, điều khiến anh sợ hãi hơn cả là việc trong đêm đó, anh nghe thấy một giọng nói nhẹ nhàng, như thì thầm vào tai mình. Anh đã quên em rồi sao? Đức lạnh người, quay lại nhìn xung quanh nhưng không thấy ai. Tim anh đập mạnh trong lồng ngực. Trong khoảnh khắc đó, anh chợt nhớ lại lời thầy cúng, linh hồn chưa hoàn toàn được giải thoát sẽ luôn tìm kiếm sự kết nối. Không muốn mọi thứ tiếp tục như vậy, Đức quyết định lần cuối cùng quay lại mộ Mai. Anh mang theo một bó hoa trắng cùng một lá thư tay mà anh viết cho cô. Trong thư, Đức thành tâm cầu chúc cho Mai được bình an và hy vọng cô sẽ tìm thấy tình yêu và hạnh phúc như ước nguyện của mình. Khi đặt bó hoa lên mộ, Đức nhìn về phía bầu trời và thầm khấn. Mai à, anh mong em thật sự tìm thấy sự an nghỉ. Đêm đó, Đức lại mơ thấy Mai, nhưng lần này cô không còn là bóng ma u sầu. Cô đứng đó ánh mắt sáng ngời, nở nụ cười hạnh phúc và mỉm cười nói, cảm ơn anh. Giờ em đã thật sự tự do.
Kể từ đó, Đức không còn gặp bất kỳ hiện tượng kỳ lạ nào nữa. Tuy nhiên, anh luôn nhớ lời nhắc nhở mà Mai để lại trong giấc mơ: tôn trọng tâm linh, vì sự tồn tại của những linh hồn không phải là điều có thể đùa giỡn. Thời gian trôi qua, cuộc sống của Đức trở lại bình yên. Những hiện tượng kỳ lạ dường như đã biến mất hoàn toàn. Anh không còn nghe thấy tiếng gọi, không còn cảm giác bị theo dõi hay nhìn thấy bóng dáng Mai trong đêm. Đức cảm thấy như mình đã thoát khỏi bóng ma của quá khứ. Nhưng vào một buổi sáng, khi Đức ra vườn để tưới cây, anh vô tình phát hiện một chiếc nhẫn bạc nhỏ nằm dưới gốc cây gần đó. Chính là chiếc nhẫn mà anh đã đặt trên mộ Mai trong lần cầu siêu cuối cùng. Nó lấp lánh trong ánh sáng mặt trời, dù anh chắc chắn rằng mình đã để nó lại ở mộ. Tim Đức lại thắt lại, nhưng lần này anh không cảm thấy sợ hãi. Thay vào đó, anh ngồi xuống, cầm chiếc nhẫn trong tay và khẽ thì thầm: Mai à, em đã thật sự an nghỉ chưa? Đột nhiên, một làn gió nhẹ lướt qua, mang theo hương hoa trắng quen thuộc. Đức nhìn về phía nghĩa trang, nơi mộ Mai nằm, và cảm thấy một cảm giác thanh thản kỳ lạ. Anh quay lại và đặt chiếc nhẫn dưới gốc cây nơi mình tìm thấy nó, thầm cầu nguyện: Mai, anh tin em đã tìm được bình yên. Vậy là, cuối cùng, Đức hiểu rằng linh hồn Mai đã thực sự được giải thoát. Không còn hiện tượng lạ hay những giấc mơ ám ảnh nữa. Đức tiếp tục cuộc sống của mình, nhưng từ đó, anh không bao giờ quên bài học về sự tôn trọng tâm linh. Anh nhớ mãi lời thầy cúng đã nói: tâm linh không phải trò đùa. Đừng bao giờ coi nhẹ những linh hồn đang tìm kiếm sự giải thoát.